nha Huy nhé. Thank you for calling a Valence shopping center. Since we are currently facing high call volumes, we apologize for your wait time. Cái này không phải là apologize đấy, M-O nhé. Apologize. We apologize for your wait time. Which will be about 2 minutes. After your call, we will ask survey questions. Your responses will be recorded to help Đuôi đâu Huy? Recorded nhá. Recorded đúng không em? us improve our response speed, our telephone manners, and our customer satisfaction in the future. Thank you very much for your help. Ok. Có những cái mình cần phải nhấn ở trong. Cô thấy là Huy là rất là cải thiện cái trọng âm từ nhá. Đấy. Huy cho cô thêm trọng âm câu nữa. Ví dụ này, trong câu những cái từ gì hay được nhấn. Nó sẽ là những cái content word, từ mang nội dung, như kiểu danh từ, tính từ, động từ, trạng từ. Thế còn pronoun, đại từ này, giới từ này. Đấy, hoặc là mạo từ ân dơ nó sẽ không nhấn trọng âm. Thế ví dụ như cái câu cuối, cô minh họa câu cuối nhá. Thì chỉ cần nhấn thank, không cần nhấn Q. Nhấn cho cô vào thank much for help nhá. Thank much for help. Thank you very much for your help. Thank you very much for your help. Thế nhá. Hoặc là ví dụ cái câu trên chẳng hạn. Your không cần nhấn. Your responses. Nhấn vào responses câu. Thế không cần đọc your, đọc là your. Đi xuống. Trầm thôi. Bình thường thôi. Đấy. Your responses will be recorded. Đấy. Recorded to help phải nhấn. Us thì không cần. To help us. Đấy. Đừng có help us. Improve our response speed, our telephone manners, and our customer satisfaction in the future. In the không nhấn. In the. Trùng xuống. In the future. Thế nhá. Kiểu vậy thì nó sẽ có cả thêm trọng âm câu nữa. Thế còn trọng âm từ cô thấy là Huy đã tiến bộ khá nhiều cái trọng âm từ rồi đấy. Tiếp. Welcome to this month's Southern Hill Neighborhood Association meeting. Before we talk about our agenda, we would like to introduce the association's new director, Tốt. Florence Haley. Mr. Haley moved into our neighborhood 12 years ago. Since then, he has contributed. Nhấn vào tree cho con. Cái này trọng âm 2. Contributed. His knowledge. Đọc là knowledge. Knowledge. Experience and effort to help the neighborhood grow. Ok, tốt nhá. Có thể ổn hơn những ngày trước đấy Huy ạ. Nào, tiếp nào. I think this picture is taken on the seashore. On the sea. Thế thì phải là sờ nặng Huy nhá. Seashore. Cái này đúng không? Thế Huy phải đọc shore, sờ nặng. Seashore. Four people in the picture and they seem to be a family. Tốt. Two young girls playing with sand are smiling, and the parents sitting near the beach are focusing on their daughters. Có thể đúng phải là sitting on the beach chứ. Near phải near the sea đúng không? Ở trên bãi biển mà cạnh cái biển em phải near the sea nhá. Còn near the beach thì thật ra họ là on the beach. Rồi beach là cái bãi này. Đấy, được chưa? Nhá. Thế. Behind them, I can see the sunset and they possibly go on a vacation. Câu cuối thì Huy đổi cho cô thành hiện đại tiếp diễn. They are possibly going on their vacation. Nếu không Huy có thể nói là they are possibly, bỏ go đi, on their vacation. Thế thôi nhá. Đấy. Okay. They are possibly on their vacation. Tại vì chúng ta cấu trúc on vacation có nghĩa là đi nghỉ dưỡng hoặc là đi du lịch rồi nhá. Đó, ok, đoạn này tốt đấy Huy ạ. I think this picture is taken in the supermarket. Trọng âm vào. Supermarket em nhé. Market. Focus of the picture is two person, one Two people. Hai người thì Huy phải nói là two people. Đấy. man and one woman. The woman
wearing a t-shirt is choosing some vegetables. Tốt. And the man holding on the shopping cart is wearing a coat. On the shelves, there are many types of vegetables. Types. Huy nhé. Types. Types đúng không? Types. They seem to be purchasing for the dinner. Tốt. They seem to be purchasing for the dinner. Purchasing cái gì luôn? Huy có thể đổi cho cô là they seem. Cái đoạn đấy cô thấy là cũng ổn nhá. Chỉ trêu cho cô là they seem to be purchasing. Đây. Purchasing grocery. Em biết cái groceries là cái đồ ăn đấy. Đấy. Groceries for their dinner. Thế nhá. I a white coat or on the shelves purchasing for the dinner. The coffee store. The first I can see that the woman wearing a white coat is ordering something from the cashier. Được, from the cashier hoặc the seller, được. And the man wearing a t-shirt seems to be considering to purchase beverage in the Seem to be considering. Considering thì consider nó sẽ dùng với verb in nhá Huy nhá. Consider doing something. Seem to be considering buying some drink hoặc buying some beverage. Đấy, kiểu vậy. Okay. Dùng verb in nhá Huy nhá. The display case, there are many types of dessert. Inside the display. Rồi Huy dùng là gì để cô nghe lại xem nào. In the display In cũng được, và inside in the display case. there are many types of dessert, and they are possibly buying a cup of coffee before starting a work. Bỏ ơi đi. Before starting work. Before starting work. Đó. Hoặc before starting their work. Ok. Rồi, đó, đây là phần tranh xong. Cô thấy Huy làm cái phần tranh của bài này rất là tốt đấy Huy ạ. Ok. Mô tả rất là trọn vẹn đầy đủ đấy, không sai ngữ pháp đâu nhá. Ngữ pháp của Huy hôm nay cô thấy rất là tốt đấy. Câu cú nó đúng thứ tự, các trình tự các từ và đúng ngữ pháp, chia đúng động từ các thứ đấy. Nào, tiếp nào. Well, I cook 3 times a week and I usually cook egg because I don't have enough time, so I only cook for dinner instead of lunch. Ok. Được. Nghe lại So xem. week and I usually cook egg Eggs. Cook eggs. Nấu trứng. Ok. because I don't have enough time, so I only cook for dinner instead of lunch. Instead. Phát âm lại chữ instead. Cô nghe như instead. Instead of lunch. So I usually cook for dinner instead of lunch. Rồi. I prefer biscuit to everything in a Cái đấy không đọc là biscuit đây mà. Biscuit. Cái từ bánh quy đúng không? Biscuit. Biscuit nhá. Huy nhá. Đừng nói biscuit. coffee because it's very delicious. Biscuit to everything in a coffee because it's very delicious. Nào, nhấn trọng âm nào. Delicious. Không phải delicious. Delicious nhá. Delicious. Biscuit to everything in a coffee because it's very delicious. Đấy nhá. Nhấn cho cô vào trọng âm 2 nhá. Đó, delicious. And I usually take a cup of coffee and some biscuits in a Highland coffee store. The last time I had a meal at the shopping center was because it's very delicious, and I usually take a cup of coffee and some biscuits in a Highland coffee store. I usually take a cup of coffee and some biscuits in a Highland coffee store. Okay. The last time I had a meal at the shopping center was 3 days ago, and I had lunch with my girlfriend before we saw a movie at the theater. Được, tốt. Ok, before we saw a movie at the theater. Ok, cô thấy câu này rất hay. Rồi, tiếp nào. Well, I usually go to the shopping center just to eat a Cái này đọc là just. Yeah. meal with my
family or my girlfriend, because I can see that a lot of restaurants are located on it. Okay, because I noticed a lot of, để em dịch a lot of cũng được là many, okay, good restaurant, okay, and coffee shop, right? Coffee shops are located in a shopping complex. Ví dụ như là em dùng shopping center rồi, em thể đổi thành in a shopping complex hoặc là shopping mall. Đấy. Shopping complex là khu phức hợp mua sắm, hoặc shopping mall chính là khu trung tâm thương mại đấy nhé. Ok, nên mình có thể nói như vậy. Còn đâu có thể là lý do cũng rất là ok. Đây, bài yes, ví dụ nó hỏi là do you ever go to shopping center just to eat a meal or visit a cafe? Thì mình cứ tưởng tượng đấy là một cái người ta vừa mới hỏi mình đi. Bây giờ mình sẽ đáp lại, mình bảo là yes. Hoặc là absolutely, chắc chắn rồi, chính là cái câu trả lời cho yes. Absolutely, chắc chắn rồi. Đấy, ví dụ em có thể bảo thế, yeah, absolutely, I go to shopping center just to eat a meal or visit a cafe because I noticed many good restaurants and coffee shops are located in a shopping complex and mall or shopping mall, đấy kiểu vậy nhé. Actually, I use my cell phone 5 hours a day. Because of my work, I usually use my cell phone for searching or selling some things in the social media. Searching or selling, use my cell phone 5 hours a day. I use my cell phones 5 hours a day. Câu này được. Because of my work, I usually use my cell phone for mình usually rồi mình đổi usually là because of my work. Because of my work, I frequently need to use my phone for, em dùng for đúng không? searching or selling For searching, selling. things in the social media. Thế thì searching, tìm kiếm đúng không? Searching and selling, em nói là something hả? Cụ thể hơn đi, selling cái gì, bán cái gì. Ví dụ mình nói là selling products, các loại sản phẩm, đúng không? Là ví dụ mình nói là I frequently need to use my phone for searching, selling products, đấy. Or advertising, đúng không? Đấy, advertising, quảng cáo on social media. Thế kiểu vậy nhé. Okay. To tell you the truth, I bought my current cell phone 2 years ago because my previous cell phone had been broken down in the storm. So Thế thì em phải đổi sang quá khứ. Because my previous cell phone broke down. Đấy, broke down. Chia dùng quá khứ, em dùng have broken là chia đạn thành. Nhưng cái này nó thuộc vào quá khứ rồi. my cell phone had been broken down in the storm. So In the gì? my previous cell phone had been broken down in the storm. So I must buy this one. So I had to. Đấy, thế nên là so I had to purchase a new one. Đấy. So I had to purchase a new one. Thế, ok. Rồi, thế thôi. Cũng được, cô nghĩ là cần break, mở rộng thêm một câu như vậy là ok rồi nhá. Sau cô thấy là về mặt nội dung hôm nay Huy rất là well prepared đấy. Huy rất là có sự chuẩn bị. Đấy, Huy có một cái cải thiện cô thấy là cô nhìn thấy được nhá. Ở phần phát âm của em ấy, phát âm của em nó khá là rõ ràng. Okay. Gần như là mọi cái chi tiết em nói là cô đều có thể nghe được. Đấy, thì chỉ có một số cái như cô gợi ý là Huy có thể thay đổi một chút thôi nhá. Với cả là cô sẽ gửi thêm cho Huy cái sample answers để Huy có thể tham khảo thêm, lấy thêm nguồn ý tưởng để trả lời cho những cái câu như này nhá. Còn đâu thì cô thấy là có cái sự cải thiện so với những ngày trước đấy, đặc biệt là về phát âm với trọng âm ấy nhá. Rồi, ok.